Trong đêm trao giải Kim Ưng, Đàm Tùng Vận nói phụ nữ gầy sẽ không đẹp, nhưng phụ nữ béo đầy đặn sẽ quyến rũ hơn. Không ngờ sau sự kiện Vogue Power of Fashion, làng giải trí trong nước sẽ mở màn lễ trao giải đại bàng vàng. Trang Ruin mặc một bộ vest sắc sảo với áo sơ mi trắng. So với sự kiện Vogue Fashion Power, phong cách lần này của anh giản dị và đẹp trai, từ bỏ kiểu trang điểm, đầu dầu và mặt hồng, Trang Ruin trông ổn định và đẹp trai. Lee Xiên, người đứng cùng sân khấu với Trang Ruin, đơn giản là chính nghĩa và xấu xa. Mặc bộ vest màu xám, anh đứng thẳng trên sân khấu, tư thế thẳng tắp như thể giây tiếp theo anh chuẩn bị bước một bước vuông vức. Hai anh chàng đẹp trai ở trong cùng một khung hình, một người thanh tú và thoải mái, người kia dũng cảm và nghiêm túc, thực sự rất bắt mắt. Chỉ là trên thảm đỏ Kim Ưng, nam diễn viên dù đẹp trai đến đâu cũng đều mặc vest, còn nữ diễn viên thì khác nhau, mặc đủ loại váy cao cấp, trông thật lộng lẫy và chói mắt. Tuy nhiên, trên thảm đỏ lần này, có người có thân hình bụ bẫm, gợi cảm, trong khi có người lại quá gầy để có thể giữ chân được khán giả bằng phong cách nào. Không một, những phụ nữ gầy, mặc dù những người nổi tiếng nữ thường có ngoại hình đẹp, nhưng họ có những yêu cầu khác nhau về hình dáng cơ thể. Một số người theo đuổi thân hình mảnh mai và coi gầy là đẹp. Ví dụ như Lý Tần, tham dự lễ trao giải Kim Ưng lần này, Lý Thấm mặc bộ váy màu trắng hoa mai trông quý phái, thanh lịch, dịu dàng và xinh đẹp. Tuy nhiên, khi mặc chiếc váy này lên người mẫu, nó có thể khoe trọn vóc dáng nóng bỏng của người đối diện. Bộ ngực đầy đặn khá đáng kể và bắt mắt, nhưng trang phục của Lý Khâm cũng không chói lóa như vậy. Lý Thấm không theo đuổi gu thẩm mỹ trắng trẻo gầy gò của làng giải trí trong nước, cũng không phải là hình giấy, nhưng những đường cong cơ thể phẳng lì của cô không thể làm nổi bật vẻ đẹp của bộ váy một chút nào. Nhìn từ bên cạnh, dáng người của Lý Thấm càng phẳng, trên người không có nhiều da thịt, không thể đỡ nổi vẻ gợi cảm và sang trọng trong bộ trang phục của mình. Mặc dù khuôn mặt của Lý Thấm tròn trịa trong ảnh nhưng thoạt nhìn, dáng người của anh không tròn trịa như khuôn mặt mà trông có vẻ trống rỗng. Nó đẹp nhưng thiếu một chút quyến rũ. Còn có Triệu Lệ Dĩnh, có thể thấy, Triệu Lệ Dĩnh từ trước đến nay đều hướng tới một nữ diễn viên quyền lực. Cô không bao giờ tỏ ra trẻ trung hay để lộ hình thể để thu hút sự chú ý. Xuất hiện tại lễ trao giải đại bàng vàng, cô trông thanh tú và dễ thương trong bộ váy công chúa màu trắng bồng bềnh với mái tóc ngắn xoăn, nhẹ, toát lên vẻ chững chạc và tinh nghịch như một cô gái. Trên thực tế, Triệu Lệ Dĩnh vốn đã có thực lực của một bông hoa lớn, phong thái chững chạc, nhưng dáng người phẳng lì thực sự khó có thể nâng đỡ khí chất mạnh mẽ. Khi chiếc váy thời trang cao cấp này được mặc trên người mẫu, phần ngực đầy đặn gần như không thể vừa vặn, vòng cung tròn khá bắt mắt và mang theo thần thái tự tin dâng cao trên mỗi bước đi. Tuy nhiên, khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, cô có cảm giác như một đứa trẻ mặc quần áo người lớn. Thân hình phẳng lì không giữ nổi lớp vải trên ngực, trông khô khan và quá tầm thường. Chỉ xét về ngoại hình, Triệu Lệ Dĩnh không thua kém gì cô gái nhỏ của làng giải trí nội địa. Ở tuổi 37, gương mặt thanh tú như thiếu nữ đôi mươi, làn da đầy đặn, săn chắc, trông khá có năng lực của sự phá vỡ, nhưng Triệu Lệ Dĩnh có dáng người gầy gò, không giữ được khí chất, dáng người khô héo, dù có mặc gì thì bộ váy gạc trắng trên thảm đỏ trông cũng không đẹp, trông cô trẻ con như một đứa trẻ mặc váy công chúa. Triệu Lệ Dĩnh và Lý Khâm dù không phải là những nhân vật giấy theo gu thẩm mỹ trắng, gầy của làng giải trí trong nước, nhưng hình thể nhạt nhẽo khiến họ kém tinh tế. Không hai, những phụ nữ có dáng người bụ bẫm, dù các người mẫu trên sàn catwalk nói chung đều là những người sân bay và theo đuổi thân hình gầy gò, nhưng những sao nữ thực sự giết chết tất cả trên thảm đỏ phải là loại tròn trịa và xinh đẹp. Đầu tiên là Đàm Tùng Vận, như chúng ta đã biết, Đàm Tùng Vận có khuôn mặt baby, vẻ ngoài ngọt ngào từng khiến cô trở thành khách mời thường xuyên trong các bộ phim truyền hình. Học đường, ở tuổi 34,
khuôn mặt tràn đầy collagen và nụ cười vẫn như một cô gái trẻ thuở ban đầu. Tuổi 20, với đôi mắt đầy sao, nhưng dù có vẻ ngoài nhỏ nhắn nhưng vóc dáng của Đàm Tùng Vận lại khá ấn tượng. Đàm Tùng Vận cũng mặc một chiếc váy trắng để tham gia lễ trao giải Kim Ưng lần này. Cô có đôi chân thon thả, xương quai xanh thanh tú và thiết kế áo ống tôn lên những đường cong đầy đặn trong sự nghiệp của cô. Kết hợp với khuôn mặt thuần khiết này, nó đơn giản là biểu hiện tột cùng của dục vọng thuần khiết. Hát trên sân khấu, vóc dáng đẹp của Đàm Tùng Vận càng được thể hiện một cách sống động hơn. Chiều cao 162cm mang lại cảm giác 172cm, dáng người lồi lõm, không thiếu những chỗ da thịt, trông tự nhiên và khỏe mạnh. Đây chính xác là hình thể lý tưởng trong mắt khán giả. Với dáng người bụ bẫm, vẻ ngoài thanh tú và nổi tiếng là kiệt tác, vẻ đẹp của Đàm Tùng Vận rất độc đáo. Tôi hy vọng cô ấy có thể thể hiện nhiều vai diễn kinh điển hơn trong tương lai, mang đến nhiều tác phẩm ăn khách hơn cho khán giả và bước trên thảm đỏ với tư cách ứng cử viên, nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại lễ trao giải Đại Bàng Vàng tiếp theo. Còn có Lưu Đào, sự xuất hiện của Lưu Đào thực sự làm tôi ngạc nhiên. Cô ấy trông như được trang sức trong bộ váy trắng, mái tóc dài được uốn thành sóng lớn và xõa ngang vai. Thân hình cô ấy mảnh khảnh và cân đối, thể trạng không hề thua kém so với những năm đỉnh cao. Tình trạng của khuôn mặt được duy trì khá tốt, tuy nếp nhăn ở mũi má rất nặng khi cười nhưng làn da trên khuôn mặt vẫn căng bóng, không có dấu vết của tuổi tác mà thay vào đó là nét duyên dáng thanh lịch được tích lũy theo thời gian, đặc biệt khi hát trên sân khấu, cô ấy trông rất thoải mái và vui vẻ. Ai có thể nghĩ rằng năm nay cô ấy đã 46 tuổi. Đúng như mong đợi từ một người từng đóng vai Hoàng hậu Maju, cô ấy thực sự có vẻ đẹp phi thường. Còn có một người nữa, Lưu Yên. Tôi không nghĩ mình cần phải nói chi tiết hơn về hình thể đẹp của Lưu Yên. Tại lễ khai mạc lễ hội Đại Bàng Vàng lần thứ 15, Lưu Yên mặc một chiếc sườn xám 3 chiều màu hồng, chất liệu ôm sát dáng người, tôn lên vóc dáng duyên dáng của cô, phía trước phồng lên và phía sau trông rất bắt mắt. Với lối trang điểm đơn giản và mái tóc dài thanh lịch, Lưu Yên giống như một mỹ nữ bước ra từ bức tranh thiếu nữ, dịu dàng và thanh lịch. Nhìn từ bên cạnh, dáng người của Lưu Yên lại càng dễ nhìn hơn, rõ ràng không có gì lộ liễu nhưng khiến người ta không thể rời mắt. Vẻ đẹp của cô ấy đến từ trong ra ngoài, và cô ấy quyến rũ một cách tự nhiên. Trong đêm trao giải Kim Ưng lần này, Đàm Tùng Vận sẽ nói với các bạn, khô và teo tóp, không đẹp nhưng tròn trịa thì có sức quyến rũ hơn. Dưới tác động thẩm mỹ của Bio Show, tất cả các ngôi sao nữ đều là những người đẹp gầy gò, chưa kể trên người có vài cây di thịt, dù mặc loại trang phục nào cũng đều mang đến cho người ta hương vị, khung xương. Vẻ đẹp thực sự không nên đánh đổi bằng sức khỏe hình thể. Bờ vai vuông vắn và vòng eo thon gọn trên giấy A4 đều là những tra tấn do thẩm mỹ bệnh hoạn gây ra cho các sao nữ. Điều quan trọng nhất là dáng người phẳng lì đã mất đi vẻ đẹp quyến rũ mà phụ nữ lẽ ra phải có. Nghĩ đến những sao nữ ngày xưa, ai mà không tròn trịa, bụ bẫm. Phân tích cuối cùng, dị tật thẩm mỹ là điều không thể chấp nhận được. Chỉ cần một nữ diễn viên giữ được thân hình khỏe mạnh và lần lượt mang đến những tác phẩm tuyệt vời cho khán giả thì danh tiếng của cô ấy sẽ không tệ bất kể cô ấy béo hay gầy. Vậy bạn nghĩ sao nữ béo hay gầy sẽ tốt hơn?